Chào các bạn, đây là Gina kể chuyện và tối nay, trong kể chuyện đêm khuya, mình sẽ đưa các bạn vào một câu chuyện ngôn tình đầy drama và cảm xúc. Hãy tưởng tượng, bạn bước vào một buổi phỏng vấn quan trọng, trái tim đập thình thịch chỉ để phát hiện người ngồi đối diện là bạn trai cũ của bạn, người từng khiến bạn đau lòng. Một nụ hôn bất ngờ, những bí mật bị chôn vùi và một cơn mưa định mệnh. Liệu có thể xóa nhòa khoảng cách giữa hai trái tim? Đừng rời mắt, vì câu chuyện của Hứa Tình và Tạ Đình Phong sẽ khiến bạn không thể ngừng xem. Chương 1, cuộc phỏng vấn định mệnh. Tôi đứng trước tòa nhà chọc trời, ngước nhìn tấm biển lấp lánh tên Tập đoàn Thiên Phong, một trong những doanh nghiệp hàng đầu cả nước. Hơi thở tôi khẽ run, không phải vì áp lực phỏng vấn, mà vì cơ hội này có thể thay đổi cả tương lai của tôi. Sau 4 năm du học, tôi trở về nước với hành trang là một tấm bằng danh giá và một trái tim đầy vết xước từ mối tình thời đại học. Nhưng giờ không phải lúc để nghĩ về quá khứ. Tôi sửa lại váy áo, hít một hơi thật sâu, rồi bước vào tòa nhà. Phòng phỏng vấn rộng lớn, ánh sáng từ cửa sổ lớn tràn ngập, khiến không gian thêm phần áp lực. Tôi ngồi xuống ghế, mỉm cười chuyên nghiệp, sẵn sàng trả lời mọi câu hỏi. Nhưng khi ánh mắt tôi chạm vào người đàn ông ngồi chính giữa dãy bàn phỏng vấn, nụ cười trên môi tôi lập tức cứng lại. Tạ Đình Phong, bạn trai cũ của tôi. Anh ngồi đó, dáng vẻ đĩnh đạc trong bộ vest tối màu, gương mặt điển trai không chút cảm xúc, đôi mắt sâu thẳm nhìn tôi như nhìn một người xa lạ. 4 năm trôi qua, anh vẫn đẹp như ngày nào, nhưng giờ đây, sự lạnh lùng toát ra từ anh khiến tôi khẽ rùng mình. Tôi cố trấn tĩnh, tự nhủ, Hứa Tình, mày không được để quá khứ làm lung lay. Đây là cơ hội của mày. Buổi phỏng vấn bắt đầu. Sau phần giới thiệu bản thân ngắn gọn, các phỏng vấn viên lần lượt đặt câu hỏi. Tôi trả lời trôi chảy, cố gắng phô diễn kinh nghiệm và kỹ năng của mình. Nhưng Tạ Đình Phong vẫn im lặng, chỉ lặng lẽ lật hồ sơ của tôi, ánh mắt sắc bén như muốn xuyên thấu tâm can. Cuối cùng, anh lên tiếng, giọng trầm thấp. Lý lịch của cô rất ấn tượng, cô Hứa. Tôi khẽ gật đầu, chờ đợi một câu hỏi chuyên môn. Nhưng không, anh đột nhiên đổi hướng. Tôi hơi tò mò, vì sao cô lại chọn ra nước ngoài? Câu hỏi như một mũi dao găm thẳng vào tim tôi. Những ký ức cũ ùa về, rõ ràng như vừa xảy ra hôm qua. Tôi và Tạ Đình Phong quen nhau từ thời đại học, trong một buổi giao lưu giữa hai câu lạc bộ. Khi ấy, anh là chàng trai nổi bật nhất trường, không chỉ vì gương mặt đẹp như tạc tượng mà còn vì sự tự tin và tài năng vượt trội. Tôi, một cô gái bình thường từ gia đình trung lưu, ban đầu chỉ nghĩ anh là một người bạn thú vị. Nhưng Tạ Đình Phong không cho tôi cơ hội giữ khoảng cách. Anh liên tục xuất hiện, lúc thì mang đồ ăn sáng, lúc thì viện cớ giúp tôi làm bài tập, thậm chí còn hối lộ bạn cùng phòng để lấy lòng tôi. Tôi vốn thẳng thắn, chẳng thích vòng vo. Một ngày nọ, tôi kéo anh ra góc sân trường, hỏi thẳng. Anh có ý gì với tôi? Thích thì nói, không thích thì thôi, đừng lằng nhằng. Anh cười, đôi mắt sáng rực, thích, yêu luôn được không? Thế là chúng tôi ở bên nhau. Những ngày tháng ấy, tôi như sống trong một giấc mơ. Tạ Đình Phong chăm sóc tôi từng chút một, từ việc đứng đợi dưới ký túc xá để đưa đồ ăn sáng, đến việc khoác áo cho tôi khi trời lạnh. Nhưng càng yêu anh, tôi càng nhận ra khoảng cách giữa chúng tôi. Anh là thiếu gia nhà họ Tạ, gia thế hiển hách, còn tôi chỉ là một cô gái bình thường, chẳng có gì ngoài sự cố gắng. Rồi một ngày, trong giờ giải lao, tôi vô tình nghe được cuộc trò chuyện giữa anh và bạn thân là Kỳ Minh. Khi Kỳ Minh hỏi anh về chuyện tình cảm, Tạ Đình Phong nhàn nhạt đáp. Thật ra ở bên ai cũng như nhau thôi. Câu nói ấy như một gáo nước lạnh dội thẳng vào tôi. Hóa ra, tình cảm mà tôi trân trọng chỉ là một trò chơi với anh. Thiếu gia như anh, làm sao có thể yêu một cô gái như tôi thật lòng? Tôi bắt đầu tự ti, tự hỏi liệu mình có xứng với anh hay không. Và rồi, tôi quyết định làm theo kế hoạch đã định từ lâu, ra nước ngoài du học. Trước khi đi, tôi chỉ để lại một tin nhắn chia tay, rồi cắt đứt mọi liên lạc. Quay lại phòng phỏng vấn, tôi mỉm cười, cố giữ giọng bình tĩnh. Lựa chọn đó là vì sự phát triển cá nhân. Tạ Đình Phong nhếch môi, giọng đầy mỉa mai. Quan trọng đến mức cô có thể từ bỏ tất cả sao? Tôi nhìn thẳng vào mắt anh, nhấn mạnh từng chữ. Đúng vậy, quan trọng đến mức tôi từ bỏ tất cả. Không khí trong phòng chợt nặng nề, các phỏng vấn viên khác liếc nhìn nhau, không ai dám lên tiếng. Tạ Đình Phong nghiến răng, ánh mắt sắc lạnh. Tốt lắm, rất lý trí. Nhưng cô Hứa, cô không thấy mình quá vô tình sao? Tôi đáp, giọng không chút dao động. Đó là chuyện riêng của tôi. Anh còn câu hỏi nào không? Anh hừ lạnh, không hỏi thêm về quá khứ nữa, mà chuyển sang một câu hỏi hoàn toàn chẳng liên quan đến công việc. Có 10 lãnh đạo, 9 cốc trà sữa, cô sẽ chia thế nào? Tôi bật cười trong lòng. Thật nhỏ nhen. Rõ ràng anh muốn làm khó tôi, muốn tôi mất mặt. Nếu là người khác, có lẽ tôi sẽ trả lời một cách an toàn, kiểu như không ai được uống cả. Nhưng đây là Tạ Đình Phong, người từng khiến trái tim tôi tan vỡ. Nếu đã không còn cơ hội được nhận, tôi sẽ chơi một ván bài thật hoành tráng. Tôi chậm rãi đứng dậy, bước đến gần anh dưới ánh mắt kinh ngạc của mọi người. Không để anh kịp phản ứng, tôi đặt tay lên vai anh, kéo nhẹ đầu anh xuống và hôn thẳng lên môi anh. Nụ hôn ngắn nhưng đủ khiến cả phòng sững sờ. Khi tôi buông ra, gương mặt Tạ Đình Phong đỏ bừng, đôi mắt anh mở to, như không tin vào những gì vừa xảy ra. Tôi nhếch môi, nửa cười nửa không.
Vị lãnh đạo này không thích hợp uống trà sữa nên khỏi chia. Cả phòng im lặng như tờ. Một vài người há hốc mồm, trợ lý đứng bên cạnh lắp bắp. Cô vừa làm gì vậy? Tôi thầm nghĩ, chắc chắn mình sắp bị đuổi ra khỏi cửa. Nhưng đúng lúc đó, Tạ Đình Phong ho khẽ 2 tiếng, giọng điềm tĩnh đến lạ. Phỏng vấn đạt yêu cầu. Đám người xung quanh đồng thanh, hả? Chương 2, hiểu lầm từ quá khứ. Tôi bước ra khỏi phòng phỏng vấn, đôi chân vẫn còn run nhẹ, không phải vì áp lực của cuộc đối đầu vừa rồi, mà vì ánh mắt của Tạ Đình Phong, sâu thẳm, sắc lạnh, nhưng lại ẩn chứa một chút gì đó không thể gọi tên. Tôi tự nhủ phải giữ bình tĩnh, phải quên đi chuyện cũ, nhưng trái tim lại không nghe lời, cứ đập loạn xạ như muốn nhắc nhở tôi rằng anh vẫn còn ảnh hưởng đến tôi nhiều hơn tôi tưởng. Ngày đầu tiên đi làm tại tập đoàn Thiên Phong, tôi nhanh chóng nhận ra mình đã trở thành tâm điểm chú ý. Tin đồn về nụ hôn táo bạo trong buổi phỏng vấn lan nhanh như một cơn bão. Các đồng nghiệp thì thầm sau lưng, có người tò mò, có người ghen tị, thậm chí còn đặt cho tôi một biệt danh đầy tai tiếng, chị gái cưỡng hôn. Tôi chỉ cười nhạt, không buồn giải thích. Trong thế giới công sở, lời đồn chẳng bao giờ chịu dừng lại, và tôi không có thời gian để quan tâm đến những ánh mắt dò xét. Nhưng điều khiến tôi bất ngờ nhất là Tạ Đình Phong. Tôi cứ nghĩ, với vị trí tổng giám đốc và tính cách lạnh lùng của anh sẽ tránh mặt tôi sau vụ việc hôm đó. Vậy mà, trái ngược hoàn toàn, anh xuất hiện ở khắp mọi nơi. Lúc thì tôi bắt gặp anh đứng ngoài hành lang, giả vờ xem tài liệu nhưng ánh mắt lại lướt qua tôi. Lúc thì anh bất ngờ bước vào phòng làm việc chung, kiểm tra tiến độ công việc với giọng điệu nghiêm nghị, nhưng tôi biết, anh cố tình liếc tôi lâu hơn những người khác. Cứ như thể anh đang cố ý khiêu khích, hoặc đang chờ đợi điều gì đó từ tôi. Một buổi chiều, khi tôi đang cắm cúi hoàn thiện báo cáo, một đồng nghiệp tên Tiểu Lâm ngồi xuống cạnh tôi, mắt sáng rực như vừa phát hiện ra bí mật động trời. Tiểu Hứa, cậu với tổng giám đốc Tạ, có gì mờ ám đúng không? Cô ấy nháy mắt, giọng đầy hào hứng. Tôi ngừng gõ bàn phím, liếc cô ấy một cái. Mờ ám gì chứ? Chỉ là đồng nghiệp thôi. Đồng nghiệp mà hôn nhau trong phòng phỏng vấn à? Tiểu Lâm cười khúc khích. Cậu không biết đâu, cả công ty đang đồn ầm lên. Có người bảo cậu dùng mỹ nhân kế để được nhận, nhưng tớ thấy cậu chẳng cần làm thế. Hồ sơ của cậu đủ mạnh rồi mà. Tôi nhún vai, không đáp, nhưng trong lòng tôi không khỏi nghĩ lại khoảnh khắc ấy. Nụ hôn đó không phải mỹ nhân kế, cũng chẳng phải kế hoạch gì cao siêu. Nó chỉ là một phút bốc đồng, một cách để tôi đáp trả sự khiêu khích của Tạ Đình Phong. Nhưng giờ đây, khi nhìn thấy cách anh xuất hiện quanh tôi bắt đầu tự hỏi, liệu anh có đang cố ý trả đũa, hay anh thực sự vẫn còn cảm xúc với tôi. Những ngày sau đó, không khí trong công ty trở nên căng thẳng hơn. Tạ Đình Phong bắt đầu kiểm tra công việc gắt gao, khiến mọi người đều nơm nớp lo sợ. Có hôm, anh gọi một đồng nghiệp vào văn phòng chỉ để phê bình một lỗi nhỏ trong báo cáo, giọng điệu lạnh lùng đến mức khiến người kia run lẩy bẩy khi bước ra. Tôi tự nhủ phải cẩn thận hơn, không để mình trở thành mục tiêu tiếp theo. Nhưng sâu thẳm trong lòng, tôi biết anh đang cố ý gây áp lực, như thể muốn tôi phải mở miệng nói gì đó với anh. Một buổi trưa, tôi ngồi trong phòng ăn công ty, lặng lẽ nhấm nháp phần cơm hộp. Tiểu Lâm và vài đồng nghiệp khác kéo ghế ngồi cùng, bắt đầu bàn tán về Tạ Đình Phong. Cậu có thấy tổng giám đốc Tạ dạo này lạ lắm không? Tiểu Lâm thì thầm. Hôm qua tớ thấy anh ấy đứng ngoài hành lang, cứ nhìn chằm chằm vào phòng làm việc của chúng ta. Tớ cá là anh ấy đang để ý ai đó. Một đồng nghiệp khác chen vào, chắc chắn là Tiểu Hứa rồi. Ai mà không biết vụ nụ hôn huyền thoại hôm phỏng vấn chứ? Tôi bật cười, lắc đầu, mấy cậu đừng tưởng tượng nữa. Anh ấy là sếp, còn tôi chỉ là nhân viên mới, chẳng có gì đâu. Nhưng lời nói của tôi không thuyết phục được ai. Tiểu Lâm nghiêng người, hạ giọng. Tiểu Hứa, nói thật đi, cậu với tổng giám đốc Tạ có từng quen nhau không? Tôi thấy ánh mắt anh ấy nhìn cậu không giống nhìn đồng nghiệp bình thường đâu. Tôi khựng lại, chiếc đũa trong tay bất giác dừng giữa không trung. Tôi không muốn nhắc đến quá khứ, nhưng ánh mắt tò mò của mọi người khiến tôi không thể im lặng mãi. Tôi mỉm cười, cố giữ giọng nhẹ nhàng. Chuyện cũ rồi, giờ chỉ là đồng nghiệp thôi. Tiểu Lâm còn định hỏi thêm, nhưng đúng lúc đó, cửa phòng ăn bật mở. Tạ Đình Phong bước vào, dáng vẻ đĩnh đạc như thường lệ, nhưng ánh mắt anh lại quét qua tôi, chỉ một giây thôi, nhưng đủ khiến tim tôi đập mạnh. Anh không nói gì, chỉ gọi một tách cà phê rồi rời đi. Nhưng bầu không khí trong phòng ăn lập tức thay đổi, mọi người im bặt, chỉ còn tiếng thì thầm khe khẽ. Buổi tối hôm đó, tôi ở lại công ty muộn để hoàn thành một báo cáo gấp. Văn phòng dần vắng tanh, chỉ còn ánh đèn huỳnh quang chiếu sáng góc bàn làm việc của tôi. Tôi mệt mỏi xoa bóp vai, định đứng dậy pha một tách trà thì nghe thấy tiếng bước chân phía sau. Quay lại, tôi thấy Tạ Đình Phong đứng ở cửa, tay cầm một cốc nước nóng, ánh mắt phức tạp nhìn tôi. Vẫn chưa về à? Anh hỏi, giọng trầm nhưng không lạnh lùng như trong phòng phỏng vấn. Tôi gật đầu, cố giữ khoảng cách, báo cáo này gấp, tôi phải hoàn thành trước sáng mai. Anh không đáp, chỉ bước đến gần, đặt cốc nước xuống bàn tôi. Hơi nóng bốc lên, mang theo mùi trà hoa nhài quen thuộc, loại trà tôi từng nói thích hồi còn yêu nhau. Tôi sững người, ngẩng đầu nhìn anh, nhưng anh đã quay đi, giọng nhàn nhạt, đừng làm quá khuya, sức khỏe quan trọng hơn công việc. Tôi chưa kịp trả lời, anh đã rời đi, để lại tôi với cốc trà và một loạt cảm xúc hỗn loạn. Tại sao anh lại làm vậy? Là vô tình,
Hay anh vẫn còn nhớ những chi tiết nhỏ nhặt về tôi? Tôi tự nhắc mình không được suy nghĩ lung tung. Tạ Đình Phong giờ là tổng giám đốc, còn tôi chỉ là một nhân viên quèn. Khoảng cách giữa chúng tôi 4 năm trước đã là một vực sâu, giờ đây lại càng không thể vượt qua. Vài ngày sau, tôi nhận được một dự án quan trọng, đòi hỏi phải làm việc trực tiếp với Tạ Đình Phong. Trong cuộc họp, anh phân công nhiệm vụ với giọng điệu chuyên nghiệp, nhưng tôi nhận ra anh thường xuyên nhìn về phía tôi, như thể đang quan sát phản ứng của tôi. Khi mọi người rời phòng họp, anh đột nhiên gọi tôi lại. "Tiểu Hứa, ở lại một chút, tôi muốn bàn thêm về dự án này." Tôi gật đầu, dù trong lòng đầy nghi ngờ. Khi chỉ còn hai chúng tôi trong phòng, anh không nhắc đến dự án, mà lại hỏi: "Cô Hứa, cô có bao giờ hối hận về quyết định năm đó không?" Câu hỏi như một viên đá ném xuống mặt hồ tĩnh lặng, làm gợn lên những ký ức tôi cố chôn sâu. Tôi nhìn thẳng vào mắt anh, cố giữ giọng bình tĩnh. "Tôi không hối hận, mỗi lựa chọn đều có lý do của nó." Anh nhếch môi, nụ cười mang theo chút cay đắng. "Vậy sao? Lý do đủ để cô bỏ lại tất cả, kể cả người từng yêu cô?" Tôi siết chặt tay, cố kìm nén cảm xúc. "Tổng giám đốc Tạ, chuyện cá nhân không liên quan đến công việc. Nếu không còn gì, tôi xin phép." Tôi quay người định rời đi, nhưng giọng anh vang lên phía sau, thấp thoáng chút giận dữ. "Hứa Tình, cô định trốn tránh tôi cả đời sao?" Tôi dừng bước, nhưng không quay lại. Tôi không biết phải trả lời thế nào, chỉ biết rằng nếu để bản thân mềm lòng, tôi sẽ lại rơi vào vòng xoáy của anh, một vòng xoáy mà tôi từng cố gắng thoát ra bằng mọi giá. Khi tôi bước ra khỏi phòng họp, Tiểu Lâm đang chờ sẵn ngoài hành lang, ánh mắt đầy tò mò. "Cậu với tổng giám đốc Tạ nói gì mà lâu thế?" cô ấy hỏi. "Chỉ là công việc thôi," tôi đáp, cố tỏ ra bình thường. Nhưng trong lòng, tôi biết mình không thể lừa dối bản thân. Tạ Đình Phong không chỉ là sếp của tôi, mà còn là người từng chiếm trọn trái tim tôi. Và giờ đây, khi anh xuất hiện khắp mọi nơi, tôi bắt đầu sợ rằng trái tim ấy lại một lần nữa dao động vì anh. Chương 3, cơn mưa bất chợt. Cơn mưa bất chợt trút xuống thành phố như muốn nhấn chìm tất cả. Tôi đứng dưới mái hiên tòa nhà công ty, nhìn dòng người vội vã chạy qua, lòng thầm thở dài. Đã gần 8 giờ tối, cả thế giới dường như đang vội vàng trở về nhà, còn tôi vẫn mắc kẹt đây, chờ mưa tạnh để bắt xe về. Hàng người xếp hàng gọi taxi dài dằng dặc, tôi đếm sơ qua cũng phải hơn 30 người. Với cái tốc độ này, có lẽ tôi sẽ đứng đây đến nửa đêm mất. Tôi kéo áo khoác mỏng lên cao, cố che đi chút gió lạnh lùa qua. Đúng lúc ấy, một ánh đèn pha chói mắt chiếu thẳng về phía tôi, kèm theo tiếng động cơ trầm thấp. Một chiếc Maybach đen bóng dừng lại ngay trước mặt, ánh sáng phản chiếu trên thân xe lấp lánh như một viên ngọc giữa màn mưa. Tôi vội lùi lại 2 bước, sợ vô tình làm xước xe của ai đó. Nhưng khi cửa kính từ từ hạ xuống, gương mặt hiện ra khiến tim tôi như ngừng đập. Tạ Đình Phong, anh ngồi sau tay lái, ánh mắt chăm chú nhìn tôi, giọng trầm vang lên giữa tiếng mưa, "Lên xe." Xung quanh, vài đồng nghiệp còn chưa kịp rời đi bắt đầu xì xào, ánh mắt ghen tị và tò mò như muốn thiêu cháy tôi. Tôi do dự một giây, nhưng dưới áp lực của những cái nhìn ấy, tôi vội mở cửa xe, ngồi vào ghế phụ. Mùi hương nước hoa thanh lịch xen lẫn chút gỗ đàn hương quen thuộc bao quanh tôi, khiến ký ức xưa cũ bất giác ùa về. Tôi cố ép mình tập trung, chỉ nói một câu ngắn gọn, "Cảm ơn." Tạ Đình Phong không đáp, chỉ lặng lẽ khởi động xe. Chiếc Maybach lướt êm du trên con đường mưa, ánh đèn neon ngoài cửa sổ phản chiếu lên gương mặt anh, làm nổi bật những đường nét sắc sảo. Tôi không hỏi anh biết nhà tôi ở đâu bằng cách nào. Với gia thế và quyền lực của anh, việc tìm ra địa chỉ của một nhân viên chẳng có gì khó. Nhưng sự im lặng giữa chúng tôi lại khiến tôi khó chịu, như thể cả hai đang chơi một trò kéo co vô hình, không ai chịu mở lời trước. Xe chạy được nửa đường thì bất ngờ khựng lại. Một tiếng rào vang lên, nước ngập tràn qua bánh xe và động cơ đột nhiên tắt ngúm. Tôi liếc nhìn ra ngoài, nhận ra chúng tôi đang ở ngay dưới khu nhà tôi ở. Tạ Đình Phong cau mày, thử khởi động lại vài lần nhưng vô ích. Anh lấy điện thoại ra gọi cho ai đó, nhưng đầu bên kia không ai bắt máy. Cuối cùng, anh thở dài, quay sang tôi, "Giờ sao đây? Tôi không về được nữa rồi." Tôi nhìn anh, rồi nhìn màn mưa dày đặc bên ngoài, bất đắc dĩ lên tiếng, "Hay là anh tạm ở lại nhà tôi một đêm?" Lời vừa thốt ra, tôi đã muốn cắn lưỡi. Một người bình thường chắc chắn sẽ từ chối, nhưng tôi quên mất rằng Tạ Đình Phong chẳng bao giờ là người bình thường. Anh nhớn mày, đôi mắt lóe lên một tia thích thú, "Được." Tôi câm nín, chỉ biết dẫn anh về nhà trong màn mưa. Căn hộ của tôi nằm ở tầng 7, nhỏ nhưng gọn gàng, đủ cho một người sống thoải mái. Đường đi không xa, nhưng mưa lớn khiến cả hai ướt sũng. Khi tôi đang lưỡng lự không biết có nên chạy qua hay không, một chiếc áo khoác bất ngờ trùm lên đầu tôi. Mùi hương tiểu lan thanh mát xen lẫn hơi ấm của Tạ Đình Phong bao lấy tôi, khiến tim tôi khẽ rung động. Tôi cứng người, lập tức gỡ áo ra, nhét trả lại tay anh. Nếu đã quyết không quay lại, tôi không thể để mình lún sâu vào những cử chỉ quan tâm của anh. Tạ Đình Phong nhìn chiếc áo trong tay, ánh mắt thoáng chút không vui, "Đừng hối hận đấy." "Không bao giờ." Tôi đáp, giọng cứng rắn hơn tôi nghĩ. Anh nhếch môi, rồi bất ngờ trùm áo lên đầu mình, hét lớn, "Chạy thôi." Tôi ngớ người, chưa kịp phản ứng thì anh đã lao đi, để lại tôi đứng ngây ra giữa mưa. "Đồ khốn." Tôi vội đuổi theo, nước mưa tạt vào mặt lạnh buốt. Khi bắt kịp anh trước cửa nhà,
Không hiểu bằng cách nào, chiếc áo khoác ấy lại một lần nữa được trùm lên đầu tôi. Tôi mở cửa căn hộ, bật đèn, định mời anh vào thì nhận ra Tạ Đình Phong đứng sững ngoài cửa. Ánh mắt anh dán chặt vào chiếc tủ giày, nơi có một đôi giày da nam đặt ngay ngắn. Anh siết chặt tay, giọng trầm xuống, "Trong nhà em có đàn ông." Tôi thoáng khựng lại, rồi nhanh chóng hiểu ra, đôi giày đó là tôi cố tình đặt để tạo cảm giác trong nhà có người đàn ông sống cùng, một biện pháp an toàn cho một cô gái sống một mình. Ngoài ra, trên ban công còn treo một chiếc áo sơ mi nam, tất cả chỉ là đạo cụ để tránh những rắc rối không đáng có. Nhưng nhìn vẻ mặt xám xịt của Tạ Đình Phong, tôi đột nhiên nảy ra ý định. "À, bạn trai tôi đấy." Tôi đáp, giọng bình thản. "Anh ấy đi công tác, vài ngày nữa mới về." Sắc mặt anh tối sầm lại, ánh mắt như muốn khoét một lỗ trên mặt tôi. "Là ai? Tên gì? Nhà cửa thế nào? Mới quen bao lâu mà đã dọn về sống chung? Anh ta chắc chắn không có ý tốt, sao em có thể?" Tôi cắt ngang, chỉ nói 3 chữ, "Tôi thích." Tạ Đình Phong im bặt. Anh nhìn tôi, ánh mắt phức tạp đến mức tôi không dám đối diện. Cả đêm hôm đó, anh không nói thêm lời nào, chỉ lặng lẽ nằm co mình trên ghế sofa. Trong bóng tối, dáng vẻ cao lớn của anh trông lại có chút tủi thân, khiến tôi bất giác mềm lòng. Nhưng tôi nhanh chóng gạt đi cảm xúc ấy. Nếu anh thực sự từng xem tôi là quan trọng, thì năm xưa, anh đã không nói câu ở bên ai cũng như nhau. Sáng hôm sau, khi tôi tỉnh dậy, Tạ Đình Phong đã rời đi. Trên bàn ăn là một phần sữa đậu nành và bánh bao rau, đúng khẩu vị tôi yêu thích hồi còn yêu nhau. Tôi đứng nhìn hồi lâu, lòng dâng lên một cảm giác khó tả. Bao nhiêu năm trôi qua, vậy mà anh vẫn nhớ rõ tôi thích gì. Nhưng điều đó chỉ khiến tôi càng đau lòng hơn. Nếu anh từng quan tâm tôi đến vậy, thì tại sao lại nói câu nói ấy? Tôi không động vào phần ăn sáng, chỉ tiện tay mua một ổ bánh mì trên đường đến công ty. Không ngờ, khi vừa bước vào văn phòng, tôi lại chạm mặt Tạ Đình Phong. Anh nhìn ổ bánh mì trong tay tôi, ánh mắt khựng lại, rồi không nói một lời, quay vào phòng làm việc, đóng sầm cửa lại. Tiểu Lâm, đồng nghiệp ngồi cạnh, lẩm bẩm, "Tổng giám đốc Tạ bị gì vậy? Mới sáng đã nổi giận." Tôi nhún vai, "Đùa, chắc đến kỳ Nam." Tiểu Lâm suýt phì cười, nhưng vội bịt miệng khi thấy ánh mắt của vài đồng nghiệp khác. Từ hôm đó, không khí trong công ty trở nên căng thẳng hơn bao giờ hết. Tạ Đình Phong như một cái tủ đông di động, ai bị gọi vào văn phòng cũng bị mắng té tát hoặc bắt sửa báo cáo liên tục. Tôi cũng không thoát khỏi vòng xoáy ấy. Chỉ trong một ngày, tôi bị gọi vào phòng anh 5 lần, sửa 3 phương án, mỗi lần đều bị anh thẳng tay ném tài liệu xuống bàn. "Cái này là dùng chân nghĩ ra à?" Anh trừng mắt, giọng lạnh như băng. Tôi siết chặt tay, cố kìm cơn giận. Nếu không vì công việc, tôi đã muốn hét vào mặt anh rằng, "Tạ Đình Phong, anh có tư cách gì để đối xử với tôi thế này?" Nhưng tôi chỉ im lặng, cúi đầu nhận tài liệu, rồi quay về bàn làm việc. Trong lòng, tôi biết rõ, cơn giận của anh không chỉ vì công việc. Nó liên quan đến ổ bánh mì sáng nay, đến phần ăn sáng anh để lại, và có lẽ đến cả người bạn trai mà tôi bị ra. Nhưng tôi không muốn giải thích. Nếu anh muốn hiểu lầm, thì cứ để anh hiểu lầm. Dù sao, giữa chúng tôi chẳng còn gì để nói nữa. Chương 4, cái tát và cơn giận. Không khí trong văn phòng những ngày sau đó căng như dây đàn. Tạ Đình Phong dường như đã biến thành một con người khác, lạnh lùng, nghiêm khắc và sẵn sàng trút giận lên bất kỳ ai phạm sai lầm, dù chỉ là một lỗi nhỏ. Các đồng nghiệp bắt đầu gọi anh là tủ đông di động, và mỗi lần cửa phòng tổng giám đốc mở ra, cả phòng làm việc lại rơi vào im lặng, như thể tất cả đang nín thở chờ xem ai sẽ là nạn nhân tiếp theo. Tôi cũng không thoát khỏi cơn bão này. Chỉ trong một buổi sáng, tôi bị gọi vào văn phòng anh 3 lần, mỗi lần đều bị anh chỉ trích không thương tiếc. Báo cáo của tôi bị anh thẳng tay ném xuống bàn, giọng nói lạnh như băng. "Hứa Tình, cô nghĩ đây là trò chơi à? Nếu không làm được thì đừng làm mất thời gian của tôi." Tôi cắn môi, cố kìm nén cơn giận đang sôi lên trong lòng. Nếu là trước đây, khi chúng tôi còn yêu nhau, tôi đã chẳng ngần ngại đáp trả anh bằng một câu đùa hoặc một cái véo hông. Nhưng giờ đây, anh là sếp, còn tôi chỉ là một nhân viên quèn. Tôi không thể để cảm xúc cá nhân làm hỏng cơ hội nghề nghiệp của mình. Vì vậy, tôi chỉ lặng lẽ gật đầu, cầm tập tài liệu trở về bàn làm việc và tiếp tục sửa chữa. Nhưng trong lòng, tôi biết rõ, sự khắc nghiệt của Tạ Đình Phong không chỉ vì công việc. Nó liên quan đến buổi sáng hôm ấy, khi anh nhìn thấy ổ bánh mì trong tay tôi thay vì phần ăn sáng anh để lại. Nó liên quan đến người bạn trai mà tôi bị ra, và có lẽ cả sự im lặng của tôi khi anh cố gắng đến gần. Tôi tự hỏi, liệu anh có đang trừng phạt tôi vì đã từ chối mở lòng, hay anh chỉ đang cố che giấu cảm xúc thật của mình? Buổi chiều hôm đó, không khí văn phòng càng thêm ngột ngạt. Tạ Đình Phong gọi một đồng nghiệp vào phòng, và chỉ vài phút sau, cô ấy bước ra với đôi mắt đỏ hoe, tay ôm tập tài liệu run rẩy. Tiểu Lâm ngồi cạnh tôi, thì thầm: "Tiểu Hứa, tổng giám đốc Tạ hôm nay đáng sợ quá. Cậu nói xem, có phải anh ấy bị ai chọc giận không?" Tôi nhún vai, cố tỏ ra thờ ơ, "Ai biết được." Tiểu Lâm phì cười, nhưng lập tức bịt miệng khi thấy Tạ Đình Phong bất ngờ xuất hiện ở cửa phòng làm việc chung. Anh quét mắt qua cả phòng, ánh nhìn sắc bén như dao, rồi dừng lại trên người tôi. "Hứa Tình, vào đây." Tôi thở dài, đứng dậy, chuẩn bị tinh thần cho một trận bão tố nữa. Nhưng khi bước vào văn phòng,
Điều tôi không ngờ tới là Tạ Đình Phong không chỉ phê bình báo cáo của tôi mà còn gần như hét lên: "Cô làm cái gì thế này? Đây là thứ cô gọi là phương án à? Tôi trả lương cho cô để làm ra cái đống rác này sao?" Tập tài liệu bị anh ném mạnh xuống bàn, âm thanh vang lên khiến tôi giật mình. Tôi nhìn anh, rồi nhìn tập tài liệu mà tôi đã thức đêm để hoàn thiện. Cơn giận trong lòng tôi bùng lên, không thể kìm nén thêm. Theo phản xạ, tôi đưa tay lên, tát mạnh vào má anh. Âm thanh giòn tan vang vọng trong căn phòng yên tĩnh. Cả hai chúng tôi đều sững sờ. Tạ Đình Phong đưa tay sờ má, ánh mắt anh thoáng đỏ lên, như thể đang hồi tưởng điều gì đó. Tôi thì hoảng loạn, nhận ra mình vừa làm một việc không thể ngu ngốc hơn. Tát sếp trong văn phòng, tôi chắc chắn sẽ bị sa thải ngay lập tức. Nhưng điều kỳ lạ là Tạ Đình Phong không nổi giận. Anh nhìn tôi, giọng nhẹ nhàng đến bất ngờ: "Giữ bản này đi, không cần sửa nữa." Tôi tròn mắt, không tin vào tai mình. Gì cơ? Anh không lặp lại, chỉ quay người, ngồi xuống ghế, giả vờ xem tài liệu như chưa có gì xảy ra. Tôi rời khỏi văn phòng với một loạt cảm xúc lẫn lộn, không biết nên tức giận hay nhẹ nhõm. Nhưng khi bước ra ngoài, tôi bắt gặp ánh mắt tò mò của cả đám đồng nghiệp, rõ ràng họ đã nghe thấy tiếng tát. Và khi Tạ Đình Phong xuất hiện sau tôi, với dấu tay đỏ chót trên má, cả phòng làm việc như nổ tung trong im lặng. Từ hôm đó, một quy trình kỳ lạ ra đời trong công ty. Mỗi khi Tạ Đình Phong nổi giận, đồng nghiệp lại lén lút cầu cứu tôi. Quy trình diễn ra như sau: anh nổi giận, mọi người khổ sở, rồi Tiểu Lâm hoặc ai đó sẽ đẩy tôi vào hang cọp. Tôi bước vào văn phòng, mặt lạnh tanh, tát anh một cái, và kỳ diệu thay, anh sẽ lập tức dịu lại, thậm chí còn mỉm cười như chưa từng có chuyện gì. Có lần, sau khi tôi tát anh, Tạ Đình Phong trừng mắt nhìn tôi, chỉ tay vào má còn lại: "Hứa Tình, có giỏi thì đánh nốt bên này đi, mặt tôi bên to bên nhỏ rồi đấy." Tôi câm nín, không biết nên cười hay khóc. Hóa ra, anh không chỉ không giận, mà còn thích thú. Tôi bắt đầu nghi ngờ liệu anh có đang cố ý tạo cớ để tôi đến gần anh. Nhưng tôi nhanh chóng gạt ý nghĩ đó đi. Tạ Đình Phong là tổng giám đốc, anh cần gì phải làm mấy trò trẻ con như vậy. Cho đến một buổi chiều, mọi thứ thay đổi. Tôi đang làm việc thì đột nhiên cảm thấy một cơn đau quặn thắt ở dạ dày. Tôi ôm bụng, mồ hôi túa ra, sắc mặt trắng bệch. Tiểu Lâm ngồi bên cạnh hoảng hốt, vội đứng dậy định gọi cấp cứu. Nhưng trước khi cô ấy kịp làm gì, Tạ Đình Phong đã lao ra khỏi văn phòng, nhanh như một cơn gió. Anh chẳng nói chẳng rằng, bế tôi lên, chạy thẳng ra xe, bất chấp ánh mắt kinh ngạc của cả văn phòng. Khi tôi tỉnh lại, tôi đã nằm trên giường bệnh, mùi thuốc sát trùng thoang thoảng quanh mũi. Tạ Đình Phong ngồi bên cạnh, gương mặt đen như đít nồi, ánh mắt đầy lo lắng xen lẫn giận dữ. "Hứa Tình, cô sống thế nào mà để dạ dày thủng luôn vậy?" Anh gần như gằn giọng. "Hồi đại học, cô đâu có bệnh này. Giờ thì sao? Người đó chăm sóc cô kiểu gì mà để cô ra nông nỗi này?" Tôi ngơ ngác, mất một lúc mới nhận ra anh đang nói về người bạn trai mà tôi bịa ra. Tôi cười gượng, cố giữ bình tĩnh. "Anh ấy bận công tác, không có thời gian." "Bận thì cũng không phải cái cớ để bỏ mặc bạn gái." Anh cắt ngang, mắt đỏ hoe. "Hồi trước, tôi chăm sóc cô thế nào? Cô thích ăn gì, ghét gì, tôi đều nhớ. Còn hắn thì sao? Cô nhập viện vì đau dạ dày, hắn thậm chí không thèm gọi lấy một cuộc." Tôi lặng người, không biết phải trả lời thế nào. Nhìn anh như vậy, tôi bỗng nhớ lại những ngày tháng xưa cũ. Có lần tôi ngủ nướng, không muốn dậy sớm ăn sáng, anh vẫn kiên nhẫn đứng dưới ký túc xá, đợi tôi ăn xong mới chịu đi. Anh từng nói, không ăn sáng dễ bị sỏi mật, ăn xong ngủ tiếp cũng được. Những ký ức ấy, tưởng chừng đã bị tôi chôn vùi, giờ lại sống dậy, khiến mắt tôi cay xè. Nhưng tôi không thể để mình mềm lòng. Mối quan hệ giữa chúng tôi giờ đây chỉ là sếp và nhân viên. Tôi không trả lời anh, chỉ lặng lẽ quay mặt đi, để mặc anh ngồi đó với sự giận dữ và bất lực. 2 ngày sau, tôi được xuất viện. Tạ Đình Phong tổ chức một cuộc họp toàn công ty, tuyên bố điều chỉnh khối lượng công việc. Nhưng ai cũng nhận ra, những thay đổi đó chủ yếu nhắm đến tôi. Các nhiệm vụ nặng nhọc, lặt vặt mà tôi từng ôm đồm giờ được chuyển cho người khác. Tôi nhẹ nhõm, nhưng đồng thời cũng cảm thấy một áp lực vô hình. Anh đang cố ý quan tâm tôi, và điều đó khiến tôi vừa cảm động, vừa sợ hãi. Chiều hôm đó, Tạ Đình Phong bước đến bàn làm việc của tôi, gõ nhẹ lên mặt bàn. "Hứa Tình, vài hôm nữa đi công tác với tôi. 1 tuần, hội nghị giao lưu ngành." Tôi gật đầu ngay lập tức. Đây là cơ hội hiếm có để tôi học hỏi từ những người đầu ngành. Nhưng khi anh vẫn đứng đó, ánh mắt u tối nhìn tôi biết anh chưa xong. "Cô không định nói với bạn trai một tiếng à?" Anh hỏi, giọng đầy ẩn ý. Tôi suýt bật cười, nhưng vội giữ vẻ mặt nghiêm túc. "Không cần, anh ấy bận lắm." Tạ Đình Phong nhếch môi, rồi quay đi, nhưng tôi nghe thấy anh lẩm bẩm, "Thôi, tôi tiện miệng hỏi vậy thôi." Tôi nhìn theo bóng lưng anh, lòng dâng lên một cảm giác khó tả. "Tạ Đình Phong, anh đang muốn gì từ tôi vậy?" Chương 5, sự thật được hé lộ. Hội nghị giao lưu ngành diễn ra tại một khách sạn sang trọng ở trung tâm thành phố, nơi những người ăn mặc lịch lãm qua lại, tiếng cười nói hòa lẫn với ánh đèn chùm lấp lánh. Tôi đi theo sau Tạ Đình Phong, cố gắng giữ vẻ ngoài chuyên nghiệp, nhưng trong lòng không khỏi hồi hộp. Đây là lần đầu tiên tôi tham gia một sự kiện lớn như thế này, nơi tụ họp những gương mặt quyền lực trong ngành. Tạ Đình Phong giới thiệu tôi với vài đối tác quan trọng,
giọng anh điềm tĩnh, nhưng ánh mắt thỉnh thoảng lại lướt qua tôi, như muốn kiểm tra xem tôi có ổn hay không. Tôi mỉm cười đáp lại những cái bắt tay, ghi nhớ từng cái tên và chức vụ, cố gắng tận dụng cơ hội để tạo ấn tượng. Nhưng giữa dòng người xa lạ, một gương mặt quen thuộc bất ngờ xuất hiện, khiến tim tôi trùng xuống. Kỳ Minh, bạn thân của Tạ Đình Phong từ thời đại học, người từng vô tình khiến tôi hiểu lầm về anh. Anh ta bước tới, nụ cười rạng rỡ như ánh nắng, khoác vai Tạ Đình Phong một cách thân thiết. "Ơ kìa, Đình Phong, trùng hợp thật, không ngờ cậu đích thân đến đây." Kỳ Minh cười lớn, hàm răng trắng sáng lấp lóe dưới ánh đèn. Rồi ánh mắt anh ta chuyển sang tôi, kèm theo một cái nháy mắt tinh nghịch. "Hứa Tình cũng có mặt à?" Hai người đúng là dính nhau như hình với bóng. Hồi đại học đã thế, giờ vẫn vậy. Tôi gãi mũi, định lên tiếng giải thích rằng chúng tôi giờ chỉ là quan hệ sếp, nhân viên, nhưng Tạ Đình Phong đã mở lời trước, giọng nhàn nhạt, "Cậu nói nhiều thật." Kỳ Minh bật cười, không để tâm đến thái độ lạnh lùng của bạn mình. Anh ta quay sang tôi, bắt đầu kể lại những kỷ niệm cũ với vẻ hào hứng. "Hứa Tình, em không biết đâu, hồi đó Đình Phong đáng ghét cỡ nào. Có lần anh với bạn gái cãi nhau, hỏi cậu ấy nên làm gì, thế mà cậu ấy phán một câu xanh dờn, thật ra ở bên ai cũng như nhau. Anh tức muốn điên, mà cậu ấy còn khoe, em bé nhà tôi mua cho tôi vòng tay đôi này, đẹp chưa? Chậc, đúng là khoe khoang không biết xấu hổ." Tôi sững người, như thể vừa bị ai đó tạt một gáo nước lạnh. Câu nói ở bên ai cũng như nhau, câu nói mà tôi từng nghĩ là bằng chứng cho sự thờ ơ của Tạ Đình Phong, hóa ra chỉ là một câu nói đùa với bạn thân. Và vòng tay đôi mà Kỳ Minh nhắc đến, tôi nhớ rõ, chính là món quà tôi tặng anh trong lần sinh nhật đầu tiên chúng tôi ở bên nhau. Hóa ra, anh chưa từng xem nhẹ tôi. Tất cả chỉ là hiểu lầm của tôi, một hiểu lầm khiến tôi tự đẩy anh ra xa. Tạ Đình Phong hoảng hốt, vội vàng bịt miệng Kỳ Minh, kéo anh ta đi chỗ khác. Tôi đứng đó, nhìn gáy anh đỏ bừng, lòng như bị lật đổ cả một bình gia vị, mặn, ngọt, chua, cay lẫn lộn. Tôi đã sai rồi. Tôi đã tự cho mình là thông minh, không chịu hỏi rõ, chỉ dựa vào một câu nói vô tình nghe được để kết luận về tình cảm của anh. Nhưng giờ đây, khi sự thật được phơi bày, tôi lại không biết phải đối mặt với nó thế nào. Buổi tối, sau hội nghị, tôi trở về khách sạn với tâm trạng rối bời. Tôi ngồi trên ghế sofa trong phòng, nhìn ra cửa sổ, nơi ánh đèn thành phố nhấp nháy trong đêm. Tôi tự hỏi, nếu năm đó tôi đủ dũng cảm để đối diện với Tạ Đình Phong, liệu mọi chuyện có khác? Nhưng khoảng cách giữa chúng tôi, một thiếu gia quyền lực và một cô gái bình thường, luôn là một bức tường vô hình mà tôi không dám vượt qua. Tôi sợ, nếu hỏi rõ và nhận được câu trả lời không như ý, chút tự tôn cuối cùng của tôi sẽ bị nghiền nát. Đang chìm trong suy nghĩ, chuông điện thoại reo lên, kéo tôi về thực tại. Là Kỳ Minh. "Hứa Tình, Đình Phong say rồi. Hai người ở phòng nào, anh đưa cậu ấy về." Tôi vội báo số phòng, rồi chạy ra hành lang đón người. Khi thấy Tạ Đình Phong, tôi gần như không nhận ra anh. Bình thường anh luôn đĩnh đạc, lạnh lùng, nhưng giờ đây, anh mềm nhũn như một chú cún con, đôi mắt lờ đờ phủ một tầng hơi nước, khuôn mặt đỏ ửng vì rượu. Kỳ Minh gần như ném anh lên giường, rồi quay sang tôi, "Anh đi lấy thuốc giải rượu cho cậu ấy. Chăm sóc cậu ta chút nhé." Tôi gật đầu, nhưng trước khi Kỳ Minh rời đi, anh ta bất ngờ hỏi, "Khoan đã, hai người đặt hai phòng riêng à?" Tôi ngượng ngùng, gật đầu, "Thật ra, bọn tôi chia tay từ lâu rồi." Ngay lúc đó, Tạ Đình Phong đang nằm bẹp trên giường, đột nhiên bật dậy như một xác sống sống lại. Anh trừng mắt nhìn tôi, giọng đầy ấm ức, "Ai nói chúng ta chia tay? Bọn mình chưa chia tay." Đôi môi đỏ mọng của anh chu ra, trông chẳng khác nào một đứa trẻ bị giật mất kẹo. "Anh không thừa nhận thì không tính." Tôi nóng mặt, vội quay sang Kỳ Minh, "Anh đừng nghe anh ấy say rồi, nói bậy thôi." "Anh không say, anh không nói bậy." Tạ Đình Phong bỗng níu lấy vạt áo tôi, ngẩng đầu nhìn, ánh mắt long lanh như muốn khóc. "Hứa Tình, anh không muốn xa em." Kỳ Minh cười gượng, rồi lặng lẽ chuồn mất, để lại tôi với Tạ Đình Phong trong căn phòng yên tĩnh. Tôi thở dài, cố giữ giọng cứng rắn, "Tạ Đình Phong, buông tay ra." "Không buông." Anh lắc đầu, giọng nũng nịu, "Em đẩy anh ra, anh sẽ không buông đâu." Tôi xoa trán, cảm thấy vừa bất lực vừa buồn cười. Hình ảnh tổng giám đốc lạnh lùng thường ngày giờ đây đã biến mất, thay vào đó là một Tạ Đình Phong trẻ con, bám dính lấy tôi như hồi còn yêu nhau. Tôi ngồi xổm xuống, nâng mặt anh lên, kiên nhẫn nói, "Tạ Đình Phong, chúng ta đã không còn như trước nữa. Anh ở một thế giới mà tôi không bao giờ với tới. Anh hiểu không?" Anh im lặng vài giây, ánh mắt mờ mịt như không hiểu tôi đang nói gì. Rồi bỗng nhiên, anh nũng nịu đáp, "Không hiểu. Em nói gì anh cũng không hiểu. Anh chỉ biết, anh không muốn xa em." Lời nói của anh như một mũi tên bắn thẳng vào tim tôi. Tôi muốn phản bác, muốn nói rằng khoảng cách giữa chúng tôi không thể xóa nhòa, nhưng nhìn vào đôi mắt ấy, tôi bỗng không thốt nên lời. Sáng hôm sau, Tạ Đình Phong tỉnh dậy với vẻ mặt ngượng ngùng hiếm thấy. Anh không nhắc gì đến những lời say rượu tối qua, chỉ lặng lẽ sửa soạn rồi rời đi. Tôi cũng không nói gì, chỉ âm thầm trở về phòng mình, lòng ngổn ngang. Sự thật mà Kỳ Minh tiết lộ khiến tôi không thể tiếp tục giả vờ như không có gì xảy ra. Nhưng dù Tạ Đình Phong có yêu tôi thật lòng, thì rào cản giữa chúng tôi vẫn còn đó. Tôi sợ,
nếu để mình rơi vào lưới tình một lần nữa, tôi sẽ lại là người chịu tổn thương. Khi trở lại công ty, Tạ Đình Phong bắt đầu giữ khoảng cách với tôi. Anh không còn xuất hiện quanh tôi thường xuyên, cũng không gọi tôi vào văn phòng với những lý do vô cớ. Nhưng mỗi lần chúng tôi vô tình chạm mặt, ánh mắt anh lại mang theo một chút u uất, như thể đang chờ đợi tôi lên tiếng trước. Một buổi trưa, Tiểu Lâm kéo tôi vào góc phòng ăn, thì thầm, "Tiểu Hứa, cậu với tổng giám đốc Tạ sao thế? Dạo này anh ấy lạ lắm, cứ như thất tình ấy." Tôi bật cười, lắc đầu, "Cậu đừng đoán bừa, chỉ là công việc thôi." Nhưng trong lòng, tôi biết Tiểu Lâm không hoàn toàn sai. Tạ Đình Phong đang cố kìm nén cảm xúc của mình, và tôi cũng thế. Nhưng tôi không biết liệu mình có đủ dũng cảm để đối mặt với anh, để thừa nhận rằng sâu thẳm trong tim tôi vẫn còn yêu anh. Chương 6, hiểu lầm nối tiếp. Những ngày sau đó, Tạ Đình Phong giữ khoảng cách một cách rõ rệt. Anh không còn xuất hiện quanh tôi với những cái cớ vụn vặt, cũng không gọi tôi vào văn phòng để phê bình báo cáo. Nhưng mỗi lần vô tình chạm mặt ở hành lang hay phòng họp, ánh mắt anh lại dừng trên tôi lâu hơn cần thiết, mang theo một tia u uất khó tả. Tôi biết anh đang chờ tôi lên tiếng, nhưng tôi không biết phải nói gì. Lòng tôi vẫn còn yêu anh, nhưng nỗi sợ bị tổn thương lại khiến tôi chần chừ. Một buổi chiều, khi tôi đang kiểm tra email, điện thoại rung lên. Màn hình hiện tên anh Họ, Hứa Minh. Tôi mỉm cười, lập tức bắt máy. Anh Họ là người thân thiết nhất với tôi, người đã luôn che chở cho tôi từ những ngày còn nhỏ ở quê. Giọng anh vang lên, đầy hào hứng. "Tiểu Tình, anh vừa từ quê lên thành phố. Tối nay rảnh không? Anh muốn ghé thăm em, tiện thể ăn một bữa cơm." Tôi gật đầu ngay, dù anh không thấy, rảnh chứ. "Anh đến rồi à? Em đặt chỗ ở nhà hàng gần công ty, tối nay gặp nhé." Cúp máy, tôi cảm thấy lòng nhẹ nhõm. Trong guồng quay công việc ngột ngạt, được gặp anh Họ là một niềm vui hiếm hoi. Tôi chọn một nhà hàng cao cấp gần công ty, không chỉ để đãi anh một bữa tử tế, mà còn để thể hiện rằng tôi đã ổn, đã có một công việc tốt và cuộc sống không tệ ở thành phố. Tối hôm đó, tôi ngồi đối diện anh Họ trong nhà hàng, ánh đèn vàng ấm áp chiếu lên gương mặt ngăm đen nhưng rạng rỡ của anh. Hứa Minh vẫn như ngày xưa, giản dị, chân thành, với nụ cười ngốc nghếch nhưng ấm áp. Anh kể về kế hoạch lên thành phố sống cùng chị dâu, thuê một căn nhà lớn hơn và cùng nhau xây dựng tương lai. Tôi lắng nghe, bất giác mỉm cười. Cuộc sống của anh, dù đơn giản, lại đầy hy vọng, khiến tôi cảm thấy mọi mệt mỏi dạo gần đây như tan biến. "Cười gì mà vui thế?" Một giọng nói u uất bất ngờ vang lên sau lưng tôi. Tôi quay lại, tim suýt nhảy ra khỏi lồng ngực. Tạ Đình Phong đứng đó, ánh mắt long lanh như vừa bị ai cướp mất thứ gì quý giá. Không chờ tôi trả lời, anh kéo ghế, ngồi phịch xuống bên cạnh tôi, hoàn toàn phớt lờ ánh mắt ngạc nhiên của anh Họ. "Tiểu Tình, người này là?" Hứa Minh cẩn thận hỏi, giọng đầy nghi ngờ. "Sếp của em, bạn trai cũ của cô ấy." Tôi và Tạ Đình Phong đồng thanh, nhưng câu trả lời lại trái ngược hoàn toàn. Tôi liếc anh, cố kìm nén cơn bực mình. Nếu là hồi còn yêu nhau, tôi đã véo anh một cái cho chừa cái tật nói bừa. Nhưng giờ đây, trước mặt anh Họ, tôi chỉ có thể mỉm cười gượng gạo. Tạ Đình Phong không thèm nhìn tôi, chỉ chăm chăm đánh giá Hứa Minh từ đầu đến chân. Rồi anh nhếch môi, giọng đầy châm biếm, "Hứa Tình, em rời bỏ tôi để chọn một người như thế này sao? Anh đẹp trai hơn, giàu có hơn, còn biết chăm sóc người khác. Rốt cuộc anh thua ở đâu?" Tôi há hốc mồm, chưa kịp giải thích thì anh đã tuôn một tràng, "Em đúng là mắt mờ rồi, chọn ai không chọn, lại đi chọn một người như thế này. Đói tình đến mức bất chấp à?" "Không phải." Tôi vội mở miệng, nhưng anh cắt ngang ngay, "Im miệng." Hứa Minh ngơ ngác, mặt tái nhợt, rõ ràng không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Anh định nói gì đó, nhưng Tạ Đình Phong lại gắt lên, "Anh cũng im miệng cho tôi." Tôi nhìn anh, vừa tức vừa buồn cười. "Tạ Đình Phong, anh bị điên thật rồi sao?" Nhưng trước khi tôi kịp làm gì, Hứa Minh nhận được một cuộc gọi, vội đứng dậy ra ngoài nghe máy. Tôi thở phào, nghĩ rằng đây là cơ hội để giải thích mọi chuyện. Nhưng khi quay sang Tạ Đình Phong, anh đã đứng bật dậy, mặt mày u ám, quay người bỏ đi như chạy trốn. "Tạ Đình Phong, anh phát điên gì vậy?" Tôi hét lên, đuổi theo anh. "Người vừa rồi là anh Họ tôi." Anh khựng lại, quay đầu nhìn tôi, ánh mắt đầy nghi ngờ, "Anh Họ, em đừng hòng lừa anh." Tôi chưa kịp giải thích thêm thì nghe thấy tiếng ồn ào từ phía nhà vệ sinh. Một dự cảm chẳng lành dâng lên trong lòng. Tôi chạy vội tới, và cảnh tượng trước mắt khiến tôi câm nín. Tạ Đình Phong đang nắm cổ áo Hứa Minh, một bên mặt anh Họ đã sưng đỏ vì bị đấm. Xung quanh là một đám người đang cố can ngăn, nhưng ánh mắt Tạ Đình Phong bốc lửa, như thể muốn ăn tươi nuốt sống đối phương. Anh gào lên. Anh ta lén gọi điện cho người phụ nữ khác sau lưng em, còn gọi bé cưng ngọt xớt. "Hứa Tình, em thà chọn một kẻ như thế này còn hơn chọn anh." Tôi lao vào, kéo mạnh Tạ Đình Phong ra, "Anh bị điên à? Đó là anh Họ tôi, anh ấy gọi cho vợ anh ấy." Tạ Đình Phong sững sờ, ánh mắt trống rỗng như vừa bị sét đánh. Hứa Minh ôm mặt đau đớn, cũng lên tiếng, "Em gái, anh đang nói chuyện với vợ anh, tự dưng bạn trai cũ của em lao tới đấm anh một phát. Đầu óc cậu ta có vấn đề à?" Đám đông xung quanh, sau khi hiểu ra sự việc, bắt đầu lắc đầu tán lưỡi rồi tản đi. Tôi vừa tức vừa đau lòng, kéo Hứa Minh sang một góc, nhẹ nhàng kiểm tra vết bầm trên mặt anh.
anh không sao chứ? Hứa Minh nhăn nhó, nhưng vẫn cười, không sao, chỉ là hiểu lầm thôi. Nhưng em gái, bạn trai cũ của em, tính tình nóng nảy thật. Tôi trừng mắt nhìn Tạ Đình Phong, anh cúi đầu, lẽo đẽo đi theo sau như một chú cún bị mắng. Khi tôi tiễn Hứa Minh ra ga tàu cao tốc, Tạ Đình Phong vẫn đi phía sau, không nói một lời. Đợi đến khi Hứa Minh lên tàu, anh mới ngẩng đầu, ánh mắt đầy tội lỗi, xin lỗi. Tôi khoanh tay, giọng lạnh lùng, cho dù đó thật sự là bạn trai tôi, anh cũng không có quyền đánh người. Anh nghĩ anh là ai chứ? Tạ Đình Phong cúi đầu, giọng nhỏ dần, anh giận vì nghĩ em chọn một người không xứng đáng. Anh giận vì người anh nâng niu trong lòng lại bị kẻ khác đối xử tệ bạc. Và anh giận chính mình, vì dù em đã đẩy anh ra xa, anh vẫn không kìm được mà muốn đến gần em. Tôi nghẹn lời, ánh mắt anh quá chân thành, khiến tim tôi đập loạn. Anh bước tới gần, nhẹ nhàng kéo vạt áo tôi, thì thầm: Hứa Tình, đừng đẩy anh ra nữa, mình quay lại được không? Lời tỏ tình đột ngột khiến đầu óc tôi rối bời. Theo phản xạ, tôi giữ vững vai diễn của mình, tôi có bạn trai rồi. Anh nhếch môi, bước tới gần hơn, kéo tôi vào vòng tay anh trước khi tôi kịp lùi lại. Giữa dòng người tấp nập ở ga tàu, hơi thở ấm nóng của anh phả lên tai tôi, anh nghe thấy em nói với anh họ rồi. Em độc thân, em cố tình lừa anh, chứng tỏ em vẫn còn yêu anh. Hứa Tình, quay lại với anh đi, được không, bé con? Tôi đẩy anh ra, mặt nóng bừng, thả tôi ra. Nhiều người nhìn kìa. Nhưng anh chỉ siết chặt hơn, giọng khàn khàn, không buông. Buông ra rồi, em lại chạy mất. Tôi véo mạnh vào hông anh đau đến nghiến răng nhưng vẫn không nhúc nhích. Cuối cùng, tôi thở dài, Tạ Đình Phong, anh muốn gì thì cũng phải giải quyết chuyện với anh họ tôi trước. Sau đó, tôi sẽ cân nhắc. Anh nhìn tôi, ánh mắt sáng rực như vừa tìm thấy hy vọng. Nhưng tôi biết, dù trái tim tôi có rung động, tôi vẫn cần thời gian để đối mặt với nỗi sợ trong lòng. Chương 7, bước ngoặt tình cảm. Sau sự việc ở ga tàu, không khí giữa tôi và Tạ Đình Phong trở nên kỳ lạ, như thể cả hai đang đứng ở lằn ranh giữa quá khứ và tương lai, không ai dám bước qua trước. Tôi trở lại công việc với tâm trạng rối bời, cố gắng tập trung vào những bản báo cáo và cuộc họp, nhưng ánh mắt của Tạ Đình Phong, lúc thì dịu dàng, lúc lại đầy mong chờ, cứ khiến tôi mất tập trung. Anh không nhắc lại lời tỏ tình ở ga tàu, nhưng hành động của anh lại nói lên tất cả. Một buổi sáng, khi tôi vừa đến công ty, Tiểu Lâm chạy tới, mắt sáng rực như vừa phát hiện ra bí mật động trời. Tiểu Hứa, cậu nghe tin gì chưa? Tổng giám đốc Tạ vừa mua một căn hộ ở khu trung tâm, tặng cho một người thân của cậu. Là thật hả? Tôi sững người, đầu óc trống rỗng. Căn hộ, người thân. Chẳng lẽ? Tôi vội lấy điện thoại gọi cho Hứa Minh. Giọng anh vang lên, đầy phấn khích, Tiểu Tình, đúng là kỳ diệu. Hôm qua có người liên lạc với anh, nói công ty Thiên Phong tặng anh một căn hộ để bù đắp cho sự cố lần trước. Căn hộ đẹp lắm, gần trung tâm, chị dâu thích mê. Anh đoán là bạn trai cũ của em làm đấy, cậu ta đúng là biết cách xin lỗi. Tôi cúp máy, lòng ngập tràn cảm xúc lẫn lộn. Tạ Đình Phong không chỉ xin lỗi anh họ tôi bằng lời, mà còn dùng hành động để chứng minh. Nhưng điều đó chỉ khiến tôi càng bối rối hơn. Anh đang cố gắng bù đắp, hay chỉ đơn giản là muốn kéo tôi lại gần anh? Và tôi, liệu có đủ dũng cảm để đối mặt với tình cảm của mình? Buổi trưa hôm đó, tôi quyết định đối mặt với Tạ Đình Phong. Tôi gõ cửa văn phòng anh, bước vào với tâm trạng vừa quyết tâm vừa lo lắng. Anh đang ngồi sau bàn làm việc, ánh mắt ngạc nhiên khi thấy tôi, nhưng nhanh chóng thay bằng một nụ cười nhẹ. Hứa Tình, hiếm lắm mới thấy em chủ động tìm anh. Anh đứng dậy, bước tới gần. Có chuyện gì? Tôi hít một hơi thật sâu, nhìn thẳng vào mắt anh. Tạ Đình Phong, cảm ơn anh vì chuyện căn hộ. Hứa Minh rất vui, nhưng anh không cần làm thế. Tôi không muốn anh cảm thấy phải bù đắp gì cả. Anh nhíu mày, giọng trầm xuống, em nghĩ anh làm vậy chỉ để bù đắp. Hứa Tình, anh không phải người thích làm việc thừa thãi. Anh làm vì muốn em thấy rằng anh nghiêm túc. Anh muốn em cho anh một cơ hội. Tôi lặng người, không ngờ anh lại thẳng thắn đến vậy. Tôi muốn nói gì đó, nhưng cổ họng như nghẹn lại. Nhìn vào đôi mắt anh, chân thành, kiên định, nhưng cũng đầy lo lắng. Tôi bỗng nhớ đến những ngày tháng cũ, khi anh kiên nhẫn đứng đợi tôi dưới ký túc xá, khi anh tỉ mỉ ghi nhớ từng sở thích của tôi. Tất cả những điều đó, tôi từng nghĩ là giả tạo, nhưng giờ đây, tôi biết mình đã sai. Tạ Đình Phong, tôi lên tiếng, giọng run nhẹ, tôi không phủ nhận rằng tôi vẫn còn cảm xúc với anh. Nhưng tôi sợ khoảng cách giữa chúng ta, sợ rằng nếu quay lại, tôi sẽ lại là người tổn thương. Anh bước tới gần, nhẹ nhàng nắm lấy tay tôi. Bàn tay anh ấm áp, khiến tôi muốn lùi lại nhưng lại không nỡ. Hứa Tình, anh không hứa sẽ cho em cả thế giới, nhưng anh hứa sẽ dành cả thế giới của anh để bảo vệ em, để yêu thương em. Năm xưa, em rời đi mà không cho anh cơ hội giải thích. Lần này, em có thể cho anh một cơ hội không? Lời nói của anh như một dòng nước ấm, xoa dịu những vết thương cũ trong lòng tôi. Tôi nhìn anh, rồi bất giác mỉm cười. Được, nhưng với một điều kiện, chúng ta cần thời gian. Tôi không muốn vội vàng. Anh phải chứng minh rằng anh không chỉ là một thiếu gia kiêu ngạo, mà là người tôi có thể tin tưởng. Tạ Đình Phong bật cười, ánh mắt sáng rực, chứng minh. Hứa Tình, em cứ chờ xem.
anh sẽ khiến em không thể rời xa anh lần nữa. Những ngày sau đó, Tạ Đình Phong bắt đầu chiến dịch theo đuổi tôi một cách không hề giấu giếm. Anh không còn giữ vẻ ngoài lạnh lùng của một tổng giám đốc, mà trở thành một người đàn ông chu đáo đến mức khiến cả văn phòng phải xôn xao. Có hôm, anh mang đến công ty một hộp bánh ngọt, loại bánh tôi thích nhất từ một tiệm nhỏ ở ngoại ô, nơi phải xếp hàng cả tiếng để mua. Có hôm, anh lặng lẽ đặt một chiếc chăn mỏng lên ghế tôi khi thấy tôi ngủ gục trên bàn làm việc. Tiểu Lâm chứng kiến mọi chuyện, không ngừng trêu chọc. Tiểu Hứa, tổng giám đốc Tạ đúng là người yêu lý tưởng. Cậu còn do dự gì nữa? Nếu là tớ đã gật đầu từ lâu rồi. Tôi chỉ cười, không đáp, nhưng trong lòng tôi biết mình đang dần mở lòng. Những hành động nhỏ của Tạ Đình Phong không chỉ là sự quan tâm, mà còn là lời khẳng định rằng anh thực sự trân trọng tôi. Mỗi ngày, anh đều tìm cách khiến tôi cười, khiến tôi cảm thấy mình quan trọng và khiến bức tường tự ti trong lòng tôi dần sụp đổ. Một buổi tối, sau khi hoàn thành một dự án lớn, Tạ Đình Phong mời cả đội đi ăn mừng. Nhà hàng anh chọn nằm trên tầng thượng một tòa nhà cao tầng, với tầm nhìn ra toàn thành phố lấp lánh ánh đèn. Khi mọi người đã ngà say và bắt đầu tản ra, anh kéo tôi ra ban công, nơi không khí mát lạnh khiến tôi khẽ rùng mình. Anh cởi áo khoác, nhẹ nhàng khoác lên vai tôi, rồi đứng sát bên, nhìn ra chân trời xa. Hứa Tình, anh lên tiếng, giọng trầm ấm, em có nhớ lần đầu chúng ta hẹn hò không? Anh đưa em đi xem pháo hoa, nhưng em lại ngủ quên trên vai anh trước khi pháo hoa bắt đầu. Tôi bật cười, ký ức ấy như một thước phim cũ hiện về rõ nét. Lúc đó anh còn càu nhàu, nói em phí mất công sức của anh. Thật ra anh không giận. Anh quay sang, ánh mắt dịu dàng. Anh chỉ hạnh phúc vì được ở bên em. Hứa Tình, anh không muốn mất em thêm lần nào nữa. Tôi nhìn anh, trái tim đập mạnh. Dưới ánh đèn thành phố, gương mặt anh như sáng lên, không còn là tổng giám đốc lạnh lùng, mà là chàng trai từng khiến tôi rung động năm xưa. Tôi hít một hơi thật sâu, rồi nắm lấy tay anh, giọng nhỏ nhưng chắc chắn. Tạ Đình Phong, tôi đồng ý quay lại, nhưng anh phải hứa, bất kể chuyện gì xảy ra, chúng ta sẽ thẳng thắn với nhau. Anh mỉm cười, kéo tôi vào lòng, thì thầm bên tai, Hứa Tình, anh hứa. Từ nay, em sẽ không bao giờ phải nghi ngờ tình cảm của anh nữa. Gió đêm thổi qua, mang theo hương hoa nhài thoang thoảng, như thể hòa quyện với hơi ấm của anh. Tôi tựa đầu vào vai anh, cảm nhận trái tim mình cuối cùng cũng tìm được nơi bình yên. Có lẽ, khoảng cách giữa chúng tôi không phải là không thể vượt qua. Chỉ cần chúng tôi tin tưởng và nắm chặt tay nhau, mọi thứ rồi sẽ ổn. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, dưới ánh trăng rằm. 6 tháng sau, thành phố bước vào mùa thu, khi những cơn gió nhẹ mang theo hương lá khô và ánh trăng sáng rực rỡ giữa bầu trời đêm. Tôi và Tạ Đình Phong đã chính thức trở lại bên nhau, không còn những hiểu lầm hay khoảng cách vô hình ngăn cách. Mối quan hệ của chúng tôi giờ đây không chỉ là tình yêu, mà còn là sự tin tưởng được xây dựng từ những ngày tháng thẳng thắn đối mặt với nhau. Hôm nay là sinh nhật của tôi. Tạ Đình Phong đã bí mật chuẩn bị một buổi tiệc nhỏ tại nhà hàng trên tầng thượng, nơi chúng tôi từng trao nhau lời hứa dưới ánh đèn thành phố. Nhưng khi tôi đến, nhà hàng lại tối om, không một bóng người. Tôi nhíu mày, định gọi điện cho anh thì ánh đèn bất ngờ bật sáng, để lộ một khung cảnh như trong mơ. Những chùm bóng bay trắng bay lơ lửng, bàn tiệc được trang trí bằng hoa nhài trắng, loại hoa tôi yêu thích, và ở giữa là Tạ Đình Phong, trong bộ vest xanh đậm, ánh mắt lấp lánh nhìn tôi. Chúc mừng sinh nhật, bé con. Anh bước tới, đưa tay kéo tôi vào lòng, giọng trầm ấm vang lên bên tai. Tôi bật cười, giả vờ lườm anh, lại gọi bé con, anh không sợ tôi véo anh nữa à? Anh nháy mắt, kéo tôi đến bàn tiệc, nơi một chiếc bánh kem nhỏ được trang trí tinh xảo đang chờ sẵn. Nhưng điều khiến tôi chú ý không phải là bánh, mà là một chiếc hộp nhỏ xinh đặt bên cạnh, buộc nơ đỏ rực. Tôi nhìn anh, tim đập nhanh, đây là gì? Tạ Đình Phong mỉm cười, mở hộp, để lộ một chiếc nhẫn bạc đơn giản nhưng tinh tế, khắc 2 chữ cái đầu của tên chúng tôi, T và P, đan xen vào nhau. Đây không phải nhẫn cầu hôn, anh nói, giọng dịu dàng nhưng nghiêm túc. Anh biết em muốn mọi thứ từ từ. Đây là nhẫn hứa hẹn rằng anh sẽ luôn ở bên em, bất kể chuyện gì xảy ra. Hứa Tình, em có đồng ý đeo nó không? Tôi nhìn chiếc nhẫn, rồi nhìn vào đôi mắt anh, chân thành và tràn đầy yêu thương. Những ngày tháng qua, anh đã chứng minh lời hứa của mình bằng hành động, từ những lần kiên nhẫn giải thích mỗi khi tôi nghi ngờ, đến những khoảnh khắc anh lặng lẽ chăm sóc tôi, từ cốc trà hoa nhài buổi sáng đến cái ôm ấm áp mỗi khi tôi mệt mỏi. Tôi mỉm cười, đưa tay ra. Đồng ý, nhưng anh phải đeo cho tôi đấy. Anh cười lớn, nhẹ nhàng đeo nhẫn vào ngón áp út của tôi, rồi kéo tôi vào một cái ôm chặt. Dưới ánh trăng, tôi cảm nhận được nhịp tim anh hòa cùng nhịp tim tôi, như thể cả thế giới chỉ còn lại hai chúng tôi. Sau buổi tiệc, chúng tôi đi dạo dọc bờ sông, nơi ánh trăng phản chiếu lấp lánh trên mặt nước. Tạ Đình Phong nắm tay tôi, giọng trầm thấp, Hứa Tình, em có bao giờ nghĩ chúng ta sẽ đi đến ngày hôm nay không? Tôi nghiêng đầu, giả vờ suy nghĩ, thật ra thì không. Hồi đó, tôi chỉ nghĩ anh là một thiếu gia kiêu ngạo, thích trêu chọc tôi thôi. Anh bật cười, véo nhẹ má tôi, vậy mà em vẫn yêu anh đấy thôi. Tôi lườm anh, nhưng không thể giấu nụ cười. Đó là vì anh quá dai, bám mãi không buông. Anh dừng bước, kéo tôi quay lại đối diện anh. Ánh trăng chiếu lên gương mặt anh, làm nổi bật những đường nét sắc sảo và đôi mắt sáng như sao.
Hứa Tình, cảm ơn em vì đã cho anh cơ hội. Anh không hứa sẽ cho em cả thế giới, nhưng anh hứa sẽ dành cả đời để khiến em hạnh phúc. Tôi nhìn anh, lòng tràn ngập cảm giác bình yên. Tất cả những tự ti, những nỗi sợ về khoảng cách giai cấp, giờ đây dường như đã tan biến. Tôi nhón chân, nhẹ nhàng hôn lên má anh, thì thầm: Tạ Đình Phong, em cũng hứa, chúng ta sẽ cùng nhau, bất kể điều gì. Anh mỉm cười, kéo tôi vào lòng, và chúng tôi đứng đó, dưới ánh trăng, như hai mảnh ghép cuối cùng cũng tìm thấy nhau. Vài ngày sau, tại công ty, tin đồn về nhẫn hứa hẹn lan truyền nhanh chóng. Tiểu Lâm gần như hét lên khi thấy chiếc nhẫn trên tay tôi, kéo tôi vào góc phòng ăn để tra hỏi: Tiểu Hứa, cậu và tổng giám đốc Tạ định khi nào cưới? Nhẫn đẹp thế này, chắc là đắt lắm nhỉ? Tôi bật cười, lắc đầu, chỉ là nhẫn hứa hẹn thôi, chưa phải nhẫn cưới. Cậu đừng đoán bừa nữa. Nhưng Tiểu Lâm không buông tha, tiếp tục trêu chọc cho đến khi Tạ Đình Phong bước vào phòng ăn, ánh mắt anh dừng trên tôi, kèm theo một nụ cười tinh nghịch. Anh không nói gì, chỉ lặng lẽ đặt một cốc trà hoa nhài lên bàn tôi, rồi rời đi. Cả phòng ăn bùng nổ tiếng xì xào, và tôi chỉ biết cúi đầu, mặt đỏ bừng. Dưới ánh trăng đêm ấy, tôi và Tạ Đình Phong đã tìm thấy nhau sau những năm tháng xa cách. Câu chuyện của chúng tôi không hoàn hảo, nhưng chính những vết nứt của quá khứ đã khiến chúng tôi trân trọng hiện tại hơn. Và tôi biết, dù tương lai có ra sao, chỉ cần có anh bên cạnh, tôi sẽ không còn sợ hãi nữa. Toàn Văn Hoàn. Và đó là câu chuyện của Hứa Tình và Tạ Đình Phong, một hành trình vượt qua hiểu lầm để tìm lại tình yêu đích thực. Các bạn có từng gặp một người khiến trái tim bạn rung động, nhưng lại phải đấu tranh để mở lòng? Hãy chia sẻ cảm nhận của bạn ở phần bình luận nhé, mình rất muốn đọc. Nếu bạn yêu thích câu chuyện này, đừng quên thả tim, đăng ký kênh Gina kể chuyện và bật chuông để không bỏ lỡ những câu chuyện ngôn tình đầy cảm xúc trong kể chuyện đêm khuya. Hẹn gặp các bạn trong câu chuyện tiếp theo, dưới ánh trăng rằm.